Và thân mến, hôm nay tôi sẽ làm một clip này để hướng dẫn một công việc mà theo tôi có đặt tên nó phải là nhập dập bìa vào Pro 3D bằng hình chụp. Nhiều bạn cũng giống như tôi ấy, thì lý do nào đó mà muốn đã sử dụng những cái dập mẫu cũ mới, do mình thiết kế là trên code là bằng tay, nên đơn giản chỉ là muốn đem lại cái dập gốc của mình vào nền ra thêm mới. Nếu vẽ lại thì rất mất thời gian và không tin tay lắm. Làm 3D trên máy thì có thể dựa chế thạo, mặc dù có thể các bạn rất giỏi làm tay nhưng khi thao tác trên máy thì không tin tay. Một số bạn thì hạn chế của máy tính hoặc do bạn có thể sử dụng chưa thành thạo phần mềm cũng là cản trở không nhỏ, khiến các bạn mới làm trên máy sẽ gặp khó khăn khi muốn thực hiện công việc trên. Xuất phát từ nhu cầu đó, tôi đã thử tìm kiếm trên mạng xem có cách nào không, nhưng nói thật là không thấy ai chia sẻ cả. Sau một buổi mày mò nghiên cứu, tôi đã nghĩ ra một cách làm khá là hay. Sau đây tôi sẽ thao tác để bạn nào cần làm thì làm theo nhé. Đầu tiên các bạn cần có một cái ảnh chụp, không cần tỷ lệ. Chỉ cần biết chắc chắn độ dài hoặc độ rộng tối đa của chi tiết. Ví dụ ảnh của tôi chụp bằng điện thoại, như các bạn nhìn thấy ở đây. Tôi chụp bằng phần mềm Photoscan. Cái phần mềm này thì các bạn có thể download miễn phí ở trên CH Play. Cái phần mềm đó trên điện thoại thì nó giúp cho chúng ta chụp ảnh giặt mà nó không nhìn méo mó, để giữ cho cái độ vuông góc, cái chiều dọc này, cái chiều ngang này, một cách nó được làm góc 90 độ. Thì tiếp theo là tôi sẽ tải cái ảnh đó vào máy tính. Việc làm này thì tôi không nói thì các bạn cũng biết là có rất nhiều cách để làm sao chúng ta đưa được cái ảnh từ điện thoại vào trong máy tính. Tôi cần biết chắc chắn chiều dài này của cái dập này tối đa là 80 cm. Còn chiều rộng thì không cần biết. Các bạn cũng phải đảm bảo chắc chắn rằng là chiều dài hoặc là chiều nào đó của chi tiết dập của các bạn. Sau đó thì khi làm việc với cửa sổ Pro 3D, trong cửa sổ Pro 3D thì các bạn tắt cửa sổ 3D đi nhé, và chỉ mở cửa sổ 2D thôi. Bây giờ tôi sẽ trong cửa sổ 2D tôi sẽ nhấn chuột phải và định dạng nền. Tôi sẽ trong cửa sổ định dạng nền tôi sẽ mở một cái file ảnh. Sau này thì tôi sẽ xoay lại 270 độ cho dập nó đứng lên. Các bạn đừng vội nhấn OK nhé. Chúng ta sẽ dùng chuột để di chuyển cái hình ảnh này đến tọa độ 0 đã. Tọa độ 0 này mục đích để chúng ta căn cứ xem là với cái thước này. Đây tôi quan sát thấy là tôi đã hiện thước bây giờ, tôi đã quan sát thấy là cái dập này tôi đang dài trên 2 mét, khoảng 2,4 m. Thế thì tỷ lệ ở đây có thể xác định lại là khoảng 30%. Với tỷ lệ 30% như thế này thì tôi thấy ở đây nó mới gần 70 cm. Vậy tôi phải tăng tỷ lệ này lên là 36%. Và các bạn thấy đó, với tỷ lệ 36% thì tôi khớp vào. Tôi đã đạt được cái chiều cao của miếng dập này đúng bằng 80 cm ở trên cửa sổ này. Bây giờ tôi nhấn OK. Trước khi nhấn OK thì tôi chuyển dập về vị trí tọa độ này, 00 này. OK. Việc tiếp theo là chúng ta sẽ nhấn phím H.
để vẽ. Các bạn có thể vẽ một số điểm không cần chính xác lắm. Qua điểm cong thì các bạn nhấn Ctrl qua cái điểm tạo thành góc thì chúng ta trái chuột thôi. Chữ Z. Đó. Như tôi đã hoàn thành cái chi tiết dập mà theo cái hình ảnh của tôi nhập. Còn đường nội vi thì sao? Những cái đường nội vi thì chúng ta chỉ chung vào để hiện đường nội vi thì trên cái để các bạn tắt hết về mặt đường sắt này, chúng ta nhấn vào cái đường mặt trong suốt thì chúng ta sẽ nhìn thấy đường nội vi. Chúng ta sẽ vẽ đường nội vi này. Cách vẽ đường nội vi thì cũng giống như đường nội vi thôi. Tôi đã vẽ xong đường nội vi rồi. Giờ để ghi chú dập hoặc là thêm canh sợi hoặc là điều gì đó thì chúng ta phải dùng các cái công cụ tiếp theo. Ví dụ như ghi chú thì các bạn dùng công cụ này. Vấn đề mà sửa thì chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ này, chúng ta sẽ mang cái ghi chú này dán ở nơi nào đó mà các bạn muốn. Sau đó thì các bạn có thể dùng các công cụ khác, ví dụ như là phím Y để bóc tách chẳng hạn. Giờ cái dập của chúng ta đã hoàn thành rồi thì có một số bạn cũng lo lắng là làm sao để mà cái hình nền của chúng ta trở lại như trước. Thì nếu muốn trở lại như trước thì các bạn sẽ lại vào lại cái định dạng hình 2D và đây các bạn nhấn khôi phục thì cái hình của chúng ta cho lấy sẽ bị mất. Còn các bạn có thể chọn độ mờ xay là tùy. Bây giờ thì cái dập chúng ta đã hoàn thành, bây giờ nó tách khỏi cái hình nền và chúng ta thêm đường may rồi thêm đường nội vi rồi tách góc nào làm theo nhu cầu của bạn. Và việc còn lại là chúng ta sẽ tìm new file là new mới về chi tiết. Mình đặt tên cho nó là blog. Tôi đã làm cái file lập blog này rồi cho nên là tôi không lưu nữa. Đây là thành quả của tôi. Cái hình nền của tôi trong file này vẫn còn đây. Tôi sẽ khôi phục cái định dạng nền 2D này đã. Tôi sẽ khôi phục và mất.